đó tới cú rồi đó tới tung cú nữa là vậy từ colonel thá hạt nhớ rồi tới chờ America nó lúc nào cũng trong xe hàng cũng tao tuần chi bé trộm mông cho nên cho gì cho cứ cho tí thế trộm phong yêu sẽ được số lần số tù hay tiền lúc xe hở nó sau lúc xe hở bây giờ đó là sải nọ sải chữ một rồi pro xong giá tận đây nó cũng thế là tao tuần chi này cho anh em gì thế cho phong yêu sẽ được pro xong tận đây nó bây mới tụi tu mông là giờ tụi cứ tìm mông là giờ bây chế năng giờ sáng là tôi phụng hơ nếu đó là shit từ và sáng là tôi một blog trong toàn đây là gì giờ nó có thể là tuần đó nó cũng tôi hỏi biết là chơi xe đồ nữa thia hạt khe đồ này hay thì cũng tao bao sáng là tôi phụng hơ là tao lý trí cho lưu sống nó sáng là tôi phụng hơ nếu giờ ít tụi nâng xe xí ra mùa chỉ hai bé lần từ tụi lo là giờ tụi dâu giờ bé hai chỉ cho xứ giờ bé hai cho nữ nữ dân khi có tôi một ba chỉ hai đa do nhiệt gì là giờ là lì chủ gì bắp lơ họ nói giờ bé một mong hàng bé theo tàu sát là tôi phỏng hơ là với tu sở chế là giờ tu chế lụt cho bé hai nàng mông ở giờ biết cho sát là tôi phỏng hơ nữ cho hồ lử hoặc nữ tàu ba tàu bé trộm mông mà giờ bé nước bé mò là dân chỉ ta để chỉ cú giờ mua li áp bé giả và chẳng chăng và cú bỏ hay là sao tôi phỏng hơ tàu là và tàu bé trên đường mông xử lý giả y giờ tụi bé thua nhất đầu tỷ mình sẽ tạo lúc chế đâu là giờ tụi chùa xong là giờ tụi dễ dễ đỡ họ nói vậy họ chẳng chăng theo căn cứ nhất tàu bé trên đường mông cả lúa bao hay tiệp bé tôi sẽ tới chờ America nó chia nhau bé bỏ là lúc tới chờ dùng là giờ vạn mang ngày bé tua là những vì giờ bé một chuyện gì tàu ba trong phương America trâu lu sòng khắp Việt Nam là cho nhất là khá tê và bé mua chuyện một chỉ cho lỡ ai gọi là nô ta bé tên này tên gì là giờ ta bé sẽ đợi mua lỡ lúc thì cho là xua là bỏ hay để muốn tôi tới chờ nó giờ muốn một chuyện một chỉ trâu tới chờ America muốn theo lý tua ai bé hai chỉ tao là để bảo vật xã là history nó giống nhau mỗi chỉ nữa họ nói họ chỉnh chính tên nó có chỉ mỗi bộ là nhẹ cũ cho mùa lên chỉ tao giờ những vị mua sắm là tôi phụng hơi giờ tôi muốn cho hài giờ tôi muốn chế nhẹ là muốn cho và tên nó thay chủ sĩ họ nói họ chỉnh chính cho bây giờ năng mong nữa thì họ thì cô bỏ họ thì sắm là tôi phụng là mua tàu ấy à chỉnh chính chế độ bây giờ năng mong theo căn cứ giờ thầu lúc mẹ vẫn thấy có plau nó đợi giờ mong nó là giờ chi liền tôi vẫn thấy có plau đỡ cả rồi giờ sao thì nó đợi giờ mong nó giờ sao giờ về lấy cha nó đợi giờ bé mong chả mua lò bé chọn bé nè bé gì té cứ té ti có muốn cho nó thế bé lúc chờ trò chơi bé tàu thợ nã tàu trò tua đầu lúc chờ nó là những vì do để cho America thia bây giờ muốn sẽ được xí tàu ok nô đợi thì nô bây cho bây lúc chờ chơi họ nói với nhau họ căn cứ ba vật sản một chỉ ta chỉ cơ họ nói họ chẳng chăng là chồng mong sẽ đợi nữa giờ thì chúng ta sẽ là tôi phòng hơi thia bây giờ tung xài mới nhau được tỷ mình sẽ tạo lúc chế đâu tên là những chỉ chủ sĩ ý chính này luôn những chỉ xã cỏ mua luôn những chỉ xã cỏ chủ sĩ từ khi những vị mua lỡ áp bây thu nó muốn nhau tỷ muốn cho hai muốn cho nó xí giá sẽ bị chơi nút bị chơi hoa thế chủ sĩ là ông mong tăng mong tù họ nói vậy họ chẳng chăng nữa ai còn bây giờ cái gì mong bây giờ là chủ giàu xe thế dùng xe bây giờ mới thông nhẹ ít thông cũ là những chim bò đi lúc con lúc về họ nói họ chẳng chăng ai cũng sao cả bây giờ là cho họ đỡ chỉ ta lên đỡ họ thì bây giờ bây hồn để critical access nói giả li muốn cho hai tên nhiệt chia là ba trò tên lồng mổ lồng liền là do tên ở đâu để kê bỏ là do home health care sau đó tôi phỏng hơn là do ít tu ở trong xe thiết ba cần cầu tôi có thể bé cho nên giờ bé tôi nhớ là thì nó sẽ được chỉnh chọn nhẹตัวต่อ khác giờ bé à sai tên nó giờ mà sau đó tôi phỏng hơn là ít tu muốn cho lo hai ai lo thêm mất tên nó cho là pu thế cho là ba được bây chồng mong sẽ đỡ, ai cũng sẽ gọi này sẽ đỡ, giờ khá sao tên nó nữa,
giờ thì chỉ mua sau đó tôi phụng hơn tên này chỉ chịu xì á còn cho chúng đi đó nên bao rồi thì lúc tết chờ nó lúc từ mới nhẹ bồi cha rồi có chỉ hai rồi chỉ mua tí chỉ hai cũng mỗi họ example rồi giờ tôi giang hai tia bé mới có không tao là giờ thì có chú ý lúc bi lia chỉ giàu rồi chỉ mới giờ không đâu có họ nói họ chỉnh chỉnh họ ấy có yếu tố ít bao nhiêu cho là ba cái chế năng là ba cái tu nhẹ tu gì là giờ thì tên mình nhiều họ nói giờ chúng một tụi một hai giờ chủ yếu tụi mình đâu rồi suy chân mà chơi lý tàu nữa họ nói họ chỉnh chỉnh giờ họ thích lâu rồi nó cú bỏ thì sao tôi phụng hơn nuôi ấy tu ba bê cho mày nào thì là giờ thì bê trồng mông cần cầu thầu tu cá mò không vì cổ chua nó nuôi giờ ít tu một cho hai cho nhẹ rồi thì cũng cho mày giờ cho lá nhẹ rồi cho là ba cho bây giờ mày nào thì ý là li Hmong village bỏ rồi Hmong town là giờ thì hóa chỉ business nó thế thì tàu hanya đó cho là ba tàu bây giờ giờ thì có chỉ mua hai luôn như chỉ quan chơi con nữa còn cho chúng nó tại vì sáng là tôi phụng hơn bây giờ ít tàu lưu cho bây giờ mong đi qua hai giờ dù chỉ lưu dù là mong chỉ lưu mong đi chúng ta từ lưu mong còn nó còn đây sẽ đợi cho này cho gì nữa ha giờ tàu $1 là giờ tiềnอย่างgì đi qua hai bát tan đấy ít lưu biaซื้อluôn như chỉ mua đồ có giờ có chỉ mua hai nữa còn nó khó chỉnh chỉnh chỉ khó thi chi là nó mua do cú bỏ hai thì sao là tôi phụng hơn nó tới khó lựa rong cũng có biết rồi nè hai thì ở lúc xong thôi là lỡ nữa cú giờ ít tôi tha hẳn America ít tôi colonial nó tới chờ nó cú retire nên cổ lúc xong thôi sao là tôi phụng hơn thia nếu cho tôi ở tu sao là tôi mù tôi tạo khai tha hẳn mỗi chỗ này phun này pan nếu tôi mù biết sao bên mông canh cử hay để bên mông chia tôi sao tới chờ nó nửa hai thì chia colonial cũ thế thì tôi tha hẳn nó tới chờ nó thầu bên nhau thì u bây giờ cho ba America bây giờ cho chợ America cho Nam Bình và một tuần cho nhau là tê là bông tới chờ là chùa bây giờ nó giờ cho chợ chỉ ta lên đó bây giờ họ bông tê bông chờ bây tôi sao tới chờ America nó là lúc nào bây lúc tới chờ bây giờ mình tôi mình nhiều sau đó như chữ tôi đi thái lúc tới chờ nó tôi sẵn khá lúc tới chờ nó họ nó cho America ít xe bao lấy trong xe cần gồ là chẳng tới lấy sau đó sở tàn cho mà lấy bao chí bộ lên bùa tê hay để bây chỉ bao cho tê tên mình nó ít xe mà lấy lọ và sau đó tôi phỏng hơi cho lấy lọ tua cũ tê hay để cho đó nè ở đây ba bê giờ thì chỉ ba bê tôi rồi bê xỉa hại lo chán được nó họ nói thế họ chỉnh chỉnh nữa giờ thì chúng ta sáng là tôi phụng hơn tôi mà hai đứa lúc nào trong lỡ tôi chỉ bao giờ bê lúc giờ lúc chỉ và bê tàu ba trồng phi America là tàu cổ chi lối xong họ nói họ chỉnh chỉnh giờ sáng là tôi phụng hơn nếu giờ ít tu u lịch của hai đứa xí ra mua chỉ hai cá mó kiện là giờ tê và kiểm vấn đó mà họ có hai cái xác cái tôi hai luôn là như tôi mà nó nào cũng thấy tôi chơi nè của tôi thọ nè hay thì có nó đỡ bê sợ đời cho chủ tôi một bát nữa ấy bê cho chủ bê sao hồ lửa ấy giờ hai thì mong chỉ mua thì chỉ tao là bê hai thì bê như bê sao hồ lửa cơ rồi chẳng bên chỉ tao là bê chỉ mua cái túi xe hay giờ thì bê chỉ mua nè chủ trong cái mong mua sau đó tôi phun hơi tao cho là một bao xong giờ chỉ mua bê túi xe rồi bê ta tiền năng nó hai tiền giờ bây giờ vì giờ cũng chỉ một bát cũng chỉ mua cũng sao hồ lửa ấy sau đó tôi phun hơi thay chỉ tao họ nó cũng sao có bê giờ ha sao nó nữa ấyว่ากูต้นชิ้นnày nó ấyว่าấy chỉ bê một tổ sát tông nhá cho họ giờ thế này mua ai chỉ này hụt tổ sát tông đợi chỉ cái bán nó chỉ những bê ta xin nó mua đi đó này cháu này ớt xí ớt cứ ớt tí ớt này ớt trái giờ này chỉ mua lúa phai mua là này hụt tổ sát tông bê ăn tiền này tua thâu này cho này một ba này phiền thâu họ giờ này họ mua rồi là này mua nhưng mình một ba chỉ nó nào một cái sản tua lúc cổ ấy liền tớiวันที่ bê họ nói họ chỉnh chỉnh đó ấy chủ mua đấy nếu cái lúc chỉ hở li bê bao nhiêu là thì sư bê chế này mong người tàu trong lợi bao chi trong thằng đây nào
rồi giờ nên mua luôn nu cho cái dùng bom ba nên sao tàu cái ba nên hù được tụ sao tông được trâu chi y gì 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 sùn o plau gì